Lịch sử Ấn Độ bắt đầu với thời kỳ văn minh lưu vực sông Ấn vào khoảng năm 2900 trước công nguyên. Thời kỳ này, ngoài dân bản xứ Ấn Độ còn có các bộ tộc dân du mục tập trung về đây sinh sống. Tuy nhiên, qua thời gian họ đối mặt với sự phản kháng chống đối của người bản xứ. Từ đây, mâu thuẫn xung đột giữa dân địa phương và dân du mục phát sinh dẫn đến chiến tranh nổ ra, nổi trội hơn cả có bộ tộc người Aryans, vốn là các chiến binh và những người chăn cừu hung bạo đến từ miền Nam nước Nga. Với sức vóc to lớn và sự gan dạ chiến đấu, chẳng bao lâu họ đã làm chủ cả miền Bắc Ấn Độ, dần dần họ đánh chiếm và xâm lấn về phía đông dọc theo lưu vực Indus và Ganges cho đến khi chinh phục được toàn bộ miền Hindustan, nền văn minh Ấn Hà xem như kết thúc từ đây. Năm 327 trước công nguyên, đại đế Hy Lạp Alexander mới chiếm xong Ba Tư, xua 46.000 quân qua đèo Hindo cao tiến vô Ấn Độ. Lúc bấy giờ vị vua đang trấn giữ vùng đất biên cương phía tây của Ấn Độ là Porus. Ông điều 30.000 bộ binh, 4.000 kỵ binh, 300 chiến xa và 200 thớt voi để chống trả trên bờ sông Hydaspes. Trận Hydaspes là trận đánh lớn cuối cùng và tốn kém nhất mà vua Alexander Đại Đế đã tham gia. Mặc dù chiến thắng, quân đội của vua Alexander kiệt sức ngay sau đó và nổi loạn khi ông định thực hiện kế hoạch đi sâu vào Ấn Độ. Trước tình hình đó, Alexander buộc phải rút quân trở về Babylon và giao lại toàn bộ vùng đất vừa chiếm được ở Ấn cho Porus cai quản kèm theo những điều luật lệ thuộc vào xứ Macedonia. 7 năm sau, Macedonia không còn giữ được chút quyền hành gì ở Ấn Độ nữa. Sở dĩ có sự thay đổi hoàn toàn đó là nhờ hoạt động của Chandragupta, vốn là một thanh niên quý tộc thông minh ở Magadha. Anh bị quốc vương Nanda, người cùng họ hàng với chàng hãm hại và đày ra khỏi Magadha. Chàng tổ chức một đạo quân nhỏ, dẹp được hết các đồn quân Macedonia và tuyên bố Ấn Độ độc lập. Ban đầu anh chỉ định đánh đuổi giặc ngoại xâm như bao người dân yêu nước khác. Nhưng với sự xúi giục của Kautilya Chanakya, một vị quân sư quỷ quyệt, giàu thủ đoạn, chàng quyết định tiến về Pataliputra, kinh đô của vương quốc Magadha, gây một cuộc cách mạng, chiếm ngôi báu và sáng lập triều đại Mauryan. Sau khi lên ngôi, Chandragupta đã đẩy các đội quân đồn trú của người Macedonia ở Punjab và Sindh ra khỏi Ấn Độ, thống nhất miền Bắc Ấn về một cõi. Ông qua đời vào năm 298 trước công nguyên, để lại ngôi cho người con trai cả là Binjusara. Không giống như cha của mình, Binjusara phải mất tới 28 năm để chinh phục vùng cao nguyên Deccan. Trong suốt 28 năm đó, các bà vợ của ông đã sinh cho ông được 7 người con trai. Trong đó có một người khá xấu xí được gọi là Asoka. Sau khi Binjusara mất, một cuộc đấu tranh giành quyền lực nổ ra trong đế chế. 4 năm sau, Asoka giành chiến thắng và trở thành hoàng đế vào năm 269. Ông được xem là một trong những vị hoàng đế đầu tiên có công thống nhất và lập lại hòa bình cho Ấn Độ. Trong những năm trị vì, ông đã làm chủ một đế quốc rộng lớn nhất từ trước chưa hề có ở Ấn Độ, bao gồm Pakistan, phía tây của Afghanistan, toàn thể Ấn Độ ngày nay trừ miền Tamilakam, tức xứ của người Tamil ở phía cực nam bán đảo. Khác với những vị đế vương tàn bạo khác, sau khi thống nhất được đất nước, Asoka áp dụng những chính sách nhân từ đối với các tiểu vương quốc mà ông chinh phạt được. Đây cũng chính là nguyên nhân dẫn đến các cuộc nổi dậy của các tiểu vương quốc không chịu phục tùng ông. Điển hình là sự nổi lên mạnh mẽ của vương quốc Satavahanas dưới sự cai trị của Gautamiputra Satakani. Satakani đã nổi lên đánh chiếm và làm chủ khắp vùng Nam và Trung tiểu lục địa Ấn Độ từ khoảng những năm 230. Năm 232 trước công nguyên, Asoka qua đời, Mauryan rơi vào các cuộc nội chiến và nền kinh tế trở nên bất ổn. Các con trai của Asoka vẫn giữ được ngai vàng trong 48 năm sau cho đến năm 185 trước công nguyên. Vị vua cuối cùng là Beradratha bị chính viên tướng của mình là Sunga ám sát và cướp ngôi, lập nên nhà Sunga, đánh dấu sự kết thúc vương quốc Mauryan. Lúc bấy giờ ở phía nam, Satakani nghe được tin Beradratha vừa bị ám sát, trong lúc nhà Sunga đang hỗn loạn tranh giành đấu đá nhau, nhận thấy thời cơ đã đến, ông tiến quân đánh thẳng vào kinh đô Pataliputra, xóa sổ nhà Sunga, chính thức đánh dấu lãnh thổ rộng lớn của mình. Đến đầu thế kỷ 1 sau công nguyên, đế quốc Quý Xương đến từ Tân Cương Trung Quốc tràn vào xâm chiếm Ấn Độ, lập nên những đế quốc trải dài từ Peshawar tới vùng trung lưu sông Hằng và cả vịnh Bengal. Ở miền Nam lúc này cũng bị chia rẽ thành những đế quốc nhỏ xấu xé lẫn nhau để giành quyền bá chủ miền Nam. Ấn Độ lại rơi vào thời kỳ chia rẽ một lần nữa. Trong khoảng thời gian sau đó, Chandragupta một vị vua trẻ tuổi của tiểu vương quốc Magadha khi xưa nằm ở phía đông nam Ấn Độ, vì không chịu được sự áp bức đã đứng lên phất cờ khởi nghĩa. Nhận thấy không thể trông cậy vào người trong nhà được, ông quay sang nhờ sự giúp đỡ của vương quốc Lichavi bằng cách cầu hôn công chúa Kumaesvi. Được sự giúp đỡ của vương quốc Lichavi, ông bắt đầu quá trình chinh phạt của mình và chẳng bao lâu ông đã chiếm trọn miền Bắc tới miền Đông Nam Ấn Độ, lập nên đế quốc Gupta. Đế quốc Gupta được cai trị thông qua một sự dàn xếp lỏng lẻo giữa các vương công dưới quyền hoàng đế Gupta.
Sau khi hoàng đế qua đời, nhiều vương quốc chư hầu đã tự ly khai. Đến năm 550, đế quốc Gupta gánh chịu làn sóng xâm lược của quân Hung nô đến từ phía Bắc và đã thất bại, khiến Ấn Độ phải chịu cảnh nô lệ và hỗn loạn trong gần một thế kỷ. Đầu thế kỷ 6, một hậu duệ của dòng Gupta, vua Harsavardhana nổi lên và giành lại được Bắc Ấn, dựng kinh đô ở Kanauji, và trong 42 năm, Ấn Độ được trở lại cảnh thanh bình trong một vương quốc rộng lớn. Đế chế Harsar đã nhắc nhở nhiều người về đế chế Gupta vĩ đại, vì chính quyền của ông giống với chính quyền của đế chế Gupta. Không có chế độ nô lệ trong đế chế. Mọi người được tự do sống cuộc sống theo mong muốn của họ. Nhà sư và du khách nổi tiếng người Trung Quốc Huyền Trang đã trải qua 8 năm trong đế chế. Ông đã ca ngợi Harsar vì cách ông ta cai trị đế chế của mình. Khi Harsar băng hà, như thường lệ lại có một kẻ lên chiếm ngôi, cái bề trái của chế độ quân chủ lại hiện rõ, và lần này Ấn Độ phải trải qua gần 1000 năm hỗn loạn. Vào thế kỷ 7 đến thế kỷ 9, có 3 vương triều nổi lên làm chủ 3 vùng của Ấn Độ là Pratihara của Malwa, Pallava của Bengal và Rashtrakuta của Deccan. Cả 3 vương triều này đều muốn giành được Kanauji, là một địa điểm nằm trên tuyến đường thương mại Ganga và được kết nối với con đường tơ lụa. Vì thế, nên Kanauji trở thành một địa điểm chiến lược khiến 3 vương triều đấu đá nhau. Cuối cùng, Pratihara đã chiến thắng trong cuộc đấu tranh. Tuy nhiên, do cuộc đấu tranh này kéo dài suốt trong 2 thế kỷ, nên đã làm cho tất cả các triều đại trở nên yếu kém, dẫn đến sự tan rã chính trị của đất nước. Chính điều này đã đặt nền móng cho sự xâm lược của người Hồi giáo sau đó. Năm 1186, một thủ lĩnh tên là Aibak làm vua tiểu quốc Guri ở miền đông Afghanistan. Ông ta thấy rằng vương quốc của mình thì trẻ trung quá mà lại nghèo, còn Ấn Độ ở bên kia biên giới thì đã già cỗi mà lại giàu, thế là lòng tham nổi lên. Viện cai cơ thiêng liêng là để diệt thói sùng bái ngẫu tượng ở Ấn. Ông ta dắt một đạo quân thừa cái đạo cướp bóc vượt biên giới Ấn, đánh tan đạo quân Ấn không chuẩn bị kỹ ở Bhimnagar, tàn phá các thành thị đền chùa, chiếm của cải rồi lập nên triều đại Hồi giáo ở Delhi. Năm 1398, Thiếp Mộc Nhi, một hậu duệ của thành Cát Tư Hãn. Lúc bấy giờ Thiếp Mộc Nhi đang làm chủ một đế chế Hồi giáo rộng lớn ở phía bên kia biên giới. Ông nghe được tin rằng các nhà Sultan quá khoan dung đối với các môn đồ Hindu của họ tại Ấn Độ. Thế là ông quyết định tiến quân vào Ấn Độ và lật đổ vương triều Hồi giáo Delhi. Cuộc tiến công của Thiếp Mộc Nhi đã khiến Delhi từ một thành phố giàu có bậc nhất giờ đây trở thành một đống hoang tàn đổ nát. Vì thế nên sau khi các vua Hồi mới lên đã quyết định dẫn quân xuống miền Nam để cướp bóc bù đắp lại những tổn thất vừa qua. Nhưng không may lúc này ở miền Trung và miền Nam cũng đang xảy ra chiến tranh giữa các vương quốc Hồi giáo ly khai và đế chế Vijayanagara. Cuộc chiến nổ ra cũng chính là dấu hiệu đánh dấu sự suy tàn của các vương quốc Hồi giáo Delhi. Ở miền Nam lúc này được cai trị bởi đế chế Vijayanagara gồm các cộng đồng người Hồi giáo, Kitô giáo, Giai, Phật giáo và Do Thái do Krishnaraya đứng đầu. Miền Trung nằm dưới sự cai quản của các tiểu vương quốc Hồi giáo ly khai, còn miền Bắc thì do đế chế Hồi Lodhi và liên minh Rajput theo Ấn giáo làm chủ. Chính quyền nào thì rồi cũng hủ hóa, quyền hành làm đổi trụy những cái gì đụng chạm tới nó. Những lạm dụng thái quá của các vua Delhi mãi rồi cũng làm cho toàn dân, chẳng những dân Ấn mà cả dân Hồi cũng oán ghét họ. Năm 1524, Dawlat Khan Lodai, một thành viên của triều đại Lodhi, vì muốn tạo phản nên đã cho mời Babur đến để lật đổ Ibrahim Lodai. Babur là một nhà chinh phạt từ Trung Á, ông là hậu duệ trực hệ của nhà chinh phạt người đột quyết Mông Cổ Thiếp Mộc Nhi, và cũng là con cháu của thành Cát Tư Hãn. Như thường lệ thì các cuộc chinh phạt đều không hề dễ dàng, và lần này Babur cũng vậy. Tuy nhiên trận Panipat vào ngày 21 tháng 4 năm 1526 đã chứng minh Babur cũng là một nhà chinh phạt vĩ đại không kém gì ông cha mình. Đây cũng là một trong những trận chiến đầu tiên trên đất Ấn liên quan đến thuốc súng và pháo binh dã chiến. Ibrahim Lodai có khoảng 100.000 quân và khoảng 1.000 con voi, trong khi Babur chỉ có 15.000 quân và 20 khẩu pháo dã chiến. Babur đã chia quân thành nhiều cánh đánh vào từ nhiều hướng làm phân tán lực lượng địch. Nhưng mấu chốt của trận chiến lại nằm ở những khẩu pháo. Chính tiếng nổ của những khẩu pháo đã làm cho những con voi hoảng loạn mà dẫm đạp lên người của chính mình. Kết quả là Ibrahim Lodai chết trên chiến trường. Babur thành lập đế quốc Mughal, đặt nền móng cho sự sụp đổ các vương quốc Hồi giáo Delhi. Ông cũng khôn khéo như tổ tiên ông là Thiết Mộc Nhi và thành Cát Tư Hãn, nhưng không tàn nhẫn như họ. Triều đại ông đáng được coi là vẻ vang nhất, vì đã thi hành được nhiều ân huệ nhất đối với người dân, khác hẳn với các triều đại ngoại nhân đã từng đô hộ Ấn Độ trước đây. Ông sống 4 năm yên ổn ở Delhi, rồi mất để lại ngôi cho người con trai là Humayun. Humayun là một người nhu nhược và hay do dự, vì thế mà anh em của Humayun đã thành lập các tổ chức độc lập tại bang Punjab và bang Kabul, khiến cho đế quốc bị chia làm 3. Vào những năm 1530, ở Bihar xuất hiện một tổ chức của những người thuộc vương triều Lodhi năm xưa bị Babur đánh bại, do Sher Suri đứng đầu. Ông ta tập hợp được một đội quân gồm những người của vương triều cũ cùng những người lính Ấn đánh thuê, và bắt đầu tấn công vào Mughal.
Đến năm 1540, Suri đánh bại Humayun lập nên vương triều Suri. Sau khi bị Suri đánh bại, Humayun phải đi lưu vong ở Ba Tư cho đến tận 15 năm sau, ông được nhà cai trị Ba Tư là Safavid cung cấp cho một đội quân. Được sự giúp sức của nhà Safavid, ông tiến quân vào Delhi đánh bại nhà Suri, lập lại vương triều Mughal. Một năm sau ông qua đời để lại ngôi cho người con trai là Akbar khi mới 13 tuổi. Akbar vừa lên ngôi, nắm trong tay một đất nước vừa mới được khôi phục, tình hình của các trấn ngoại biên vẫn chưa ổn định trong khi phía bên ngoài, ngoại bang đang dòm ngó. Adil, một vị vua của nhà Suri ở Afghanistan âm mưu tước đoạt lãnh thổ của nhà Mughal một lần nữa. Ông đã dẫn hơn 5 vạn quân, 1.000 voi chiến và 500 cỗ đại bác tiến vào lãnh thổ Mughal. Tuy nhiên với sự trợ giúp của Bayram, ông đánh tan đạo quân của Adil, khiến nhà Suri từ đó không còn dám có hành động khiêu khích nữa và thế lực của triều Mughal được củng cố. Sau khi chiến thắng được quân Afghanistan thì Bayram cũng trở nên thay đổi. Bayram cưới một người chị họ của Akbar và trở nên chuyên quyền, không xem Akbar ra gì. Thái độ này khiến cho Akbar càng lúc càng không hài lòng. Bayram cũng biết rằng, không chóng thì chảy vì ấu chúa cũng sẽ giành lại quyền lực của mình, nên Bayram quyết định tổ chức một âm mưu lật đổ Akbar, và đưa một người anh em của Akbar lên ngôi hoàng đế. Nhưng không may Akbar biết được và đã ra tay trước loại bỏ Bayram. Khuất phục được Bayram không có nghĩa là mọi việc đã xong. Thật ra, Bayram là một đại thần tài năng trong khi đến lúc này, Akbar vẫn còn là một vua trẻ thiếu kinh nghiệm. Vì vậy, sau khi Bayram qua đời, việc triều chính thiếu hẳn người lo toan. Những người ngoại thích của Akbar nhân cơ hội đó đã chiếm giữ rất nhiều quyền lực trong triều đình. Akbar vẫn bị nạn quyền thần khống chế thêm một thời gian nữa, cho đến năm 18 tuổi ông mới đích thân chấp chính và bắt đầu quá trình thống nhất đất nước. Akbar được xem là người tượng trưng cho thời kỳ hoàng kim của triều đại Mughal, và cũng có thể là của toàn bộ lịch sử Ấn Độ thời kỳ cận đại. Ít ai có thể ngờ rằng một người không biết chữ như ông lại rất say mê nghệ thuật. Ông thi hành nhiều chính sách dung hòa tôn giáo và văn hóa, thậm chí ông còn cưới một công chúa người Rajput theo Ấn giáo làm vợ, điều chưa từng xảy ra trước đó trong lịch sử Ấn Độ. Aurangzeb, người nắm quyền Mughal từ 1658 đã bãi bỏ lòng khoan dung tôn giáo, việc ông đối xử khắc nghiệt với các tôn giáo khác đã gây ra sự kháng cự vũ trang. Sau cái chết của Aurangzeb, cả liên minh Sikh và Mahayars đã chiến đấu chống lại đế quốc Mughal. Thời điểm đó cũng chính là thời kỳ nổi lên mạnh mẽ của thực dân phương Tây ở Ấn Độ. Súng hỏa mai châu Âu bắt đầu được đưa vào các cuộc chiến khiến cho thời kỳ này, Ấn Độ bị tan rã một cách nhanh chóng. Vào những năm 1840, công ty Đông Ấn gặp khó khăn về tài chính, nên đã nhanh chóng mở rộng sang Hindustan và Punjab. Vị vua cuối cùng của Mughal là Bahadur Shah không được người Anh công nhận, nên đã lãnh đạo một đội quân SCPI nổi loạn chống lại quân Anh. Sự vượt trội về kỹ thuật và chiến thuật của súng ống đã khiến cho cuộc nổi dậy thất bại. Bahadur Shah bị bắt và đày ải, đế quốc Mughal chính thức bị bãi bỏ. Đến năm 1849, thực dân Anh hoàn thành việc xâm chiếm toàn bộ đất đai Ấn Độ. Ấn Độ bước vào thời kỳ trở thành thuộc địa của Anh.